Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Khi đời không như ý. Tập 6. Sống vì người khác thì tại sao lòng mình lại nhẹ hơn? Trong tập trước, chúng ta đã đặt ra một câu hỏi nhiều người nghi ngờ. Khổ đau có thực sự có thể trở thành sức mạnh nội tâm hay không? Và câu trả lời nằm ở chỗ tâm có chịu nhìn, chịu học và chịu mở ra, hay chỉ tiếp tục chống cự. Có một điều rất lạ trong đời sống nội tâm của con người. Khi chỉ nghĩ cho bản thân, tâm thường nặng. Khi bắt đầu nghĩ đến người khác, dù chưa làm được gì lớn, tâm lại nhẹ hơn một chút. Nhiều người đã trải nghiệm điều này, nhưng không hiểu vì sao. Lama Zopa Rinpoche, vị Lạt Ma, bậc đạo sư lớn của Phật Pháp Tây Tạng, nói rằng đây không phải là cảm giác ngẫu nhiên, mà là một quy luật rất sâu của tâm. Nếu không hiểu, con người sẽ nghĩ rằng sống vì người khác là hy sinh, là thiệt thòi. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt của Phật Pháp, thì chính sự quay về với cái tôi mới là nguồn gốc làm tâm nặng nề. Trong Phật Pháp, có một khái niệm rất căn bản là vi ký và vị tha. Vi ký không có nghĩa là xấu xa, nó chỉ là thói quen tự nhiên của tâm chưa được rèn luyện. Luôn đặt tôi vào trung tâm, luôn đổ mọi việc theo lợi hai của mình. Khi tâm vận hành như vậy, mỗi va chạm trong đời đều trở nên sắc bén. Chỉ một lời nói không vừa ý cũng đủ làm tổn thương. Chỉ một chuyện nhỏ cũng đủ khiến tâm bất an. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, càng bám chặt vào cái tôi, tâm càng hẹp. Tâm càng hẹp, khổ càng dễ sinh. Đây không phải là vấn đề đạo đức, mà là vấn đề vận hành của tâm. Ngài thường giảng rất giản dị. Khi tâm chỉ nghĩ tôi muốn gì, tôi sợ mất gì, tôi đang khổ ra sao, thì cả thế giới thu nhỏ lại chỉ còn một điểm. Điểm đó rất mong manh, chỉ cần bị chạm nhẹ, tâm đã rung động mạnh. Đó là lý do vì sao sống chỉ cho mình thường rất mệt. Ngược lại, khi tâm bắt đầu nghĩ đến người khác, không phải bằng trách nhiệm ép buộc, mà bằng sự hiểu và cảm thông, thì tâm tự nhiên mở ra. Không gian nội tâm rộng hơn. Và khi không gian rộng, những va chạm nhỏ không còn gây đau nhiều như trước. Trong Phật Pháp, đây là nền tảng của tâm từ bi. Từ bi không phải là thương hại, cũng không phải là quên mình để chịu thiệt. Từ bi là thấy rõ rằng người khác cũng đang khổ, cũng đang sợ, cũng đang loay hoay giống như mình. Khi thấy như vậy, tâm không còn cô độc. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, khổ lớn nhất của con người không phải là đầu, mà là cảm giác mình là trung tâm của đầu. Khi nghĩ rằng chỉ mình đau, chỉ mình bất hạnh, tâm tự giam mình vào một căn phòng kín. Nhưng khi thấy rằng nỗi khổ này không chỉ riêng mình, cánh cửa bắt đầu mở. Ngài cũng nhấn mạnh để người mới học không hiểu sai. Sống vì người khác không có nghĩa là bỏ mặc bản thân, không có nghĩa là để người khác chà đạp. Phật Pháp không dạy hy sinh mù quáng. Phật Pháp dạy mở tâm chứ không dạy làm khổ mình. Một tà kiến rất dễ mặc là nghĩ rằng càng chịu đựng nhiều cho người khác thì càng tự tốt. Lama Zopa Rinpoche nói rất rõ, nếu trong lòng đầy oán ức thì đó không phải là từ bi, mà chỉ là dồn nén. Từ bi thật sự phải đi cùng với hiểu biết và tỉnh táo. Ngài giải thích rằng, khi tâm vị tha, điều đầu tiên được lợi không phải là người khác, mà chính là nội tâm của mình. Vì lúc đó, cái tôi không còn ngồi chém che ở trung tâm nữa. Khi cái tôi lùi lại, rất nhiều căng thẳng từ tận. Trong đời sống thường ngày, điều này có thể thấy rất rõ. Khi giúp ai đó, dù chỉ lắng nghe họ một chút, tâm mình thường dịu lại. Không phải vì mình giỏi, mà vì trong khoảnh khắc đó, tâm không còn quay cuồng trong câu chuyện của chính mình. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, sống vì người khác không phải là làm việc lớn lao. Đôi khi chỉ là không đáp trả bằng giận dữ, không thêm lỗi làm tổn thương, không tiếp nhiên liệu cho xung đột. Những việc rất nhỏ, nhưng tác động rất sâu đến tâm. Trong Phật Pháp, sức mạnh của từ bi nằm ở chỗ nó làm tan chấp ngã. Khi cái tôi bớt cùng, nỗi khổ không còn bám chặt. Đây là lý do vì sao nhiều người, dù hoàn cảnh vẫn khó,
nhưng khi sống hướng ra ngoài, lại cảm thấy nhẹ hơn. Lama Zopa Rinpoche từng nói một câu rất thẳm. Khi chỉ nghĩ cho mình, tâm giống như nắm tay siết chặt. Càng siết, càng đau. Khi nghĩ cho người khác, bàn tay mở ra, không phải vì mất đi thứ gì, mà vì không còn tự làm đầu mình nữa. Điều này không xảy ra trong một ngày. Tâm vi kỳ là thói quen lâu đời, nhưng mỗi lần tâm biết nghĩ cho người khác, dù chỉ một chút, thì đó đã là một bước ra khỏi khó. Phật Pháp không dạy con người phải trở thành thánh nhân ngay. Phật Pháp chỉ dạy một hướng đi rất thực, từ cái tôi chật hẹp sang cái nhìn rộng hơn. Và chính trong bước chuyển đó, nội tâm bắt đầu có khoảng thở. Tập này dừng lại ở đây, ở một trải nghiệm rất thật. Khi đối không như ý, nếu tâm chỉ ôm lấy mình, khổ sẽ nặng. Nhưng khi tâm biết mở ra, biết thấy người khác cũng đang chật vật như mình, thì gánh nặng tự nhiên nhẹ đi, dù đời chưa hề đổi khác. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ cùng khép lại series bằng một câu hỏi rất thực. Làm thế nào để giữ tâm bình an giữa một đời nhiều biến động, khi đời không ngừng thay đổi và không hỏi ý ai? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.